bổ sung hơn 190.000 ca. Hà Nội vượt thành phố Hồ Chí Minh trong đợt dịch thứ 4. Ngày 12 tháng 3, Bộ Y tế cho biết nước ta ghi nhận 168.719 ca mắc COVID-19 mới tại 63 tỉnh thành. Đáng chú ý, Hà Nội vượt thành phố Hồ Chí Minh trở thành địa phương có tổng số mắc cao nhất trong đợt dịch thứ 4. Tính từ 16 giờ ngày 11 tháng 3 đến 16 giờ ngày 12 tháng 3, Việt Nam ghi nhận 168.719 ca nhiễm mới, trong đó 15 ca nhập cảnh và 168.704 ca ghi nhận trong nước, giảm 386 ca so với ngày trước đó. Tại 63 tỉnh, thành phố có 116.648 ca trong cộng đồng. Các tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 30.693, Nghệ An 11.666, Phú Thọ 7.216, Bắc Ninh 5.669, Sơn La 4.872, Hưng Yên 4.492, Lạng Sơn 4.479, Hải Dương 4.460, Tuyên Quang 4.287, Hòa Bình 4.279, Lào Cai 3.539, Nam Định 3.432, Hải Phòng 3.200, Cà Mau 3.200, Gia Lai 3.107, Quảng Ninh 2.988, Quảng Bình 2.921, Quảng Trị 2.827, Vĩnh Phúc 2.823, Thành phố Hồ Chí Minh 2.804, Bắc Giang 2.794, Thái Bình 2.747, Điện Biên 2.728, Thái Nguyên 2.716, Bình Dương 2.696, Bình Định 2.687, Bình Phước 2.683, Lai Châu 2.599, Ninh Bình 2.507, Cao Bằng 2.442, Hà Nam 2.327, Yên Bái 2.186, Bến Tre 1.981, Hà Giang 1.971, Lâm Đồng 1.735, Khánh Hòa 1.560, Phú Yên 1.555, Đà Nẵng 1.517, Bắc Cạn 1.493, Đà Nông 1.427, Tây Ninh 1.401, Thanh Hóa 1.338, Vĩnh Long 1.335, Bà Rịa, Vũng Tàu 1.211, Trà Vinh 1.177, Hà Tĩnh 873, Kon Tum 770, Quảng Ngãi 693, Bình Thuận 646, Quảng Nam 328, Bạc Liêu 293, Đồng Nai 269, Thừa Thiên Huế 242, Long An 202, Cần Thơ 197, Kiên Giang 124, An Giang 94, Đồng Tháp 72, Sóc Trăng 46, Hậu Giang 41, Tiền Giang 27, Ninh Thuận 19, Đắk Lắk 1. Ngày 12 tháng 3, Sở Y tế Hà Nội đăng ký bổ sung 195.000 ca. Sở Y tế Nam Định đăng ký bổ sung 35.949 ca, Sở Y tế Hưng Yên đăng ký bổ sung 33.760 ca và Sở Y tế Phú Thọ đăng ký bổ sung 20.784 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19. Sau khi rà soát, bổ sung đầy đủ thông tin, các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó. Đà Lạt, âm 3.217, Bình Dương, âm 2.878, Hà Nội, âm 1.206. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó. Gia Lai, cộng 3.107, Hà Giang, cộng 1.971, Phú Thọ, cộng 864. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua, 159.273 ca ngày. Như vậy, kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 5.903.147 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 5.895.555 ca, trong đó có 3.065.216 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số mắc tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 779.115, Thành phố Hồ Chí Minh 566.515, Bình Dương 336.200, Bắc Ninh 217.725, Nghệ An 205.929. Trong ngày, có 84.811 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh. Tổng số ca được điều trị khỏi là 3.068.033 ca. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 3.934 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 3.123 ca, thở oxy dòng cao HFNC 396 ca, thở máy không xâm lấn 110 ca, thở máy xâm lấn 302 ca, ECMO 3 ca. Về số bệnh nhân tử vong,
Từ 17 giờ 30 phút ngày 11 tháng 3 đến 17 giờ 30 phút ngày 12 tháng 3, cả nước ghi nhận 62 ca tử vong tại Hà Nội 10, Đồng Nai 4, Quảng Ninh 4, Quảng Trị 4, Bạc Liêu 3, Nam Định 3, Nghệ An 3, Ninh Bình 3, Phú Thọ 3, Phú Yên 3, An Giang 2, Bắc Ninh 2, Bình Dương 2, Hà Giang 2, Lạng Sơn 2, Thái Nguyên 2, Bắc Giang 1, Bắc Cạn 1, Bến Tre 1, Bình Thuận 1, Cà Mau 1, Đà Nẵng 1, Điện Biên 1, Sóc Trăng 1, Tây Ninh 1, Thành phố Hồ Chí Minh 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 81 ca. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 41.290 ca, chiếm tỷ lệ 0,7% so với tổng số ca nhiễm. Trong ngày 11 tháng 3 có 686.126 liều vaccine phòng Covid-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 199.963.718 liều. Ngày 12 tháng 3, Bộ Y tế ban hành công văn về việc tăng cường tiêm chủng vaccine phòng Covid-19, trong đó đẩy mạnh và thần tốc hơn nữa việc triển khai tiêm chủng mũi 3 cho người từ 18 tuổi trở lên, đảm bảo đến hết quý y phải bao phủ mũi 3 cho những người đã đến lịch tiêm.